Hello, chào các bạn nha. Bữa nay đi bẫy dành khoen mà không có dính con nào hết trơn á. Vì do mưa gió sớm, có dính em đổ quyên này, lỡ phá đám nè, chứ thôi dính khoen rồi. Nhưng mà nhìn kỹ hình như em này là mái các bạn, cho nên mình sẽ thả thôi, mình không có bắt nó đâu. Rồi, cho nó về thiên nhiên ra, trời đang mưa. Rồi. Đây là một em trống rất là đẹp, cũng rất là hung dữ, đủ các màu hết. Giờ mình thả nó đây cho nó về với tổ nuôi con nó đi. Rồi, chim nó bay đi rồi các bạn. Rồi, clip mình tạm dừng tại đây nha. Chúc các bạn xem clip vui vẻ. Tạm biệt.